Xin chào các bạn. Còn gì tuyệt vời hơn khi được tận tay đặt bắt những con lương đồng vàng ánh, cắt thêm bụi môn ngọt cạnh nhà, nhổ dài tép xả, nào thêm trái dừa khô. Nhiều đó thôi là có ngay một nồi lương thơm ngon béo ngậy để cả nhà cùng thưởng thức rồi. Hương vị của lương là một sự kết hợp hoàn hảo giữa vị ngọt của lương, mùi thơm nồng của sả, sự đậm đà của gia vị cùng với sự ngọt béo của nước cốt dừa. Cảm giác khi nhai miếng thịt lương mềm mịn, dai dai, chất thịt đậm đà tạo nên một hương vị độc đáo và hấp dẫn. Mời các bạn cùng theo dõi mình làm món lương này nha. Buổi chiều đi làm vườn vô, đi ngang đám môn ngọt, thấy mấy cọng môn non vuốt thật ngon. Kế bên là bụi sả xanh mướt, lại thấy thèm tô lương. Thế là hai vợ chồng mình vác mấy cái chúm lương ra vườn để đặt bắt mấy con lương. Cái chúm này cũng đơn giản lắm. Lấy một khúc ống nhựa hay ống tre, bịt kín một đầu còn trống một đầu, cho cục mồi vào bên trong ống. Mồi này là mồi đặc biệt chiên cho lương thì mới dụ nó chui vào ống được. Để mồi vô trong ống xong thì lấy mấy cái hôm tre gắn vào cái đầu trống còn lại của cái ống, lấy một que tre nhỏ xuyên qua cố định lại. Cho mồi vào ống xong xuôi thì tụi mình mang mấy cái chúm lương này đặt xuống mương, đặt những nơi có đất lầy lầy và cỏ nhiều thì dễ dính hơn. Đặt qua một đêm để đến sáng hôm sau sẽ đi dỡ chúm. Sáng sớm, mặt trời vừa mới nhú, miền quê yên bình bị đánh thức bởi tiếng gà gáy sáng. Hơi sương vẫn còn đọng trên lá cỏ. Người dân quê lại bắt đầu một ngày mới trong bầu không khí yên tĩnh và thanh bình vốn có của vùng quê. Sáng sớm, hai vợ chồng mình ra vườn dỡ mấy cái chúm lương đặt hôm qua, hy vọng dính được vài con lương để vô làm món lương ăn cho đỡ thèm. Thăm cái đầu tiên dính được một con lương nhỏ nhỏ. Cái đầu tiên như vậy cũng khả quan lắm nha. Thăm đến cái thứ hai, thứ ba cũng dính được một con nữa. Sống ở quê là vậy đó, cá, tôm, ốc, hến, cái gì cũng có. Chịu khó bỏ công ra bắt thì có mà ăn. Dỡ hết mấy cái chúm thì cũng dính được mấy con lương. Nhiều đây đủ cả nhà ăn một bữa ngon lành rồi đó. Ra đám môn ngọt cắt mấy cọng môn vô để với lương. Lương này chung với nhiều thứ lắm, môn ngọt cũng ngon, rau ngổ ăn cũng rất được. Ở quê, môn mọc ở dưới mương, có hai loại là môn ngọt và môn ngứa. Mình phải phân biệt kỹ để cắt nhầm môn ngứa do ăn ngứa tét họng luôn đó. Môn ngọt hay môn ngứa đều mọc ở chỗ mương cạn. Cọng của nó có màu xanh. Điểm duy nhất để phân biệt hai thằng với nhau là nhờ cái chấm tròn trên lá. Môn ngọt thì ở giữa lá có một chấm tròn màu tím, còn môn ngứa thì không có cái chấm tròn này đâu nghe. Cắt thêm mấy tép xả nữa. Bụi xả này mình mới trồng đây mà giờ nó mọc thành một bụi tùm rồi nè. Lương thì nấu xả nhiều mới ra được cái mùi lương Cắt xong thì mang vô nhà thôi. Hái thêm mớ lá cách non nữa. Lá cách mà ăn chung với lương thì hết chỗ phải chê luôn. Nước lương thơm béo mùi nước cốt dừa, thêm lá cách có vị nhẫn dịu nhẹ, mùi thơm rất đặc trưng, ngon lắm. Lá cách này mình chịu khó chặt nhánh thường xuyên thì đọt lên non mướt ăn đã luôn. Lương môn ngọt, xả, lá cách đều đủ, mình bắt tay vô nấu thôi. Trước tiên mình đập dập mấy củ tỏi rồi băm nhuyễn. Củ hành tím mình cũng băm nhỏ luôn. Băm nhuyễn xong mình bỏ qua một bên xíu xài. Lương sau khi làm sạch xong mình để ráo nước và cắt con lương làm 3-4 khúc cho dễ nấu. Lương này hơi nhỏ mình cắt dài xíu để khi nấu chín nó không bị gã. Môn ngọt này cắt vô mình tước bỏ lớp vỏ bên ngoài, rửa sạch để ráo nước. Mình cắt thành khúc vừa ăn, sau đó chẻ làm 2 làm 3 lại cho nhỏ nhỏ xíu.
Thêm củ hành trắng chẻ làm hai, rồi chẻ lại muối cao, xíu bỏ vào nấu chung cho ngọt và thơm nước. Đập dập xả, cắt nhỏ rồi băm nhuyễn một mớ. Còn phần ngọn mình sẽ cắt khúc, xíu bỏ vào nồi luôn cho thơm. Nồi ngon hay không là nhờ sả, nhiều sả sẽ thơm ngon hơn. Lá cách thì mình lấy phần lá non, cắt nhỏ lại nữa là khâu chuẩn bị nguyên liệu của nồi lưng của mình đã hoàn thành. Hơi nhiều nguyên liệu nhưng ăn sẽ rất ngon. Còn thiếu trái dừa khô, phần đó ba tụi nhỏ sẽ lo, giờ mình bắt tay vào nấu thôi. Bắt cái nồi lên bếp cho nóng, cho mỡ heo vào rồi cho hành tỏi băm vào xào lên cho thơm. Tỏi vàng thơm thì mình cho lương vào xào sơ qua để khử mùi tanh. Thêm ít bột nghệ vào nữa để nước xong có màu vàng nhẹ cho đẹp. Thêm gia vị muối, đường, bột ngọt vào luôn. Cho thêm chừng 1 tô nhỏ nước vào nấu trước. Xíu vắt lấy nước cốt dừa cho thêm vào sau. Ba tụi nhỏ nạo dừa xong, vắt lấy nước cốt dừa để cho vào nồi Nước đầu vắt kẹo rồi giữ lại đó cho vô sau cùng. Vắt thêm 2-3 lần nước cốt dừa nữa để lấy hết phần nước cốt giảo luôn. Nước cốt giảo này cho vào nồi nấu thay cho nước lạnh. Lương hơi nhỏ nên nấu mau chín. Mình vớt lương ra cái dĩa. Cho môn ngọt cắt khúc vào nấu. Cho tô nước cốt giảo vào luôn, để mấy cọng sả vào nữa, nấu cho môn này thật chín. Mớ lương còn lại mình xếp lên cái dĩa nướng trên lửa than. Nướng cho nó vàng lên, làm dĩa gỏi lương xào sống rau găm ăn. Lương nướng làm gỏi xào sống rau găm ăn cũng ngon hết chỗ chê luôn đó. Trong lúc đợi lương chín vàng mình sẽ bào sợi trái xào sống làm gỏi. Xài này lớn chắc làm nửa trái là ăn ngất ngay luôn. Lương cũng đã chín rồi nè, thơm quá chừng. Làm thêm chén nước mắm tỏi ớt để làm gỏi. Tỏi ớt băm nhuyễn, cho thêm muỗng đường, vắt thêm miếng chanh, gót nước mắm vào nữa. Thế là xong chén nước mắm tỏi ớt. Lương chín vàng mình mang xuống xé khúc ngắn, bỏ xương cho vào dĩa xài, rồi chan thêm mấy muỗng nước mắm tỏi ớt lên, để xíu cho gỏi thấm gia vị là ăn được rồi. Môn ngọt trong nồi đã chín. Công nhận môn nó xẹp ghê luôn. Lúc nãy bỏ vô cả nồi mà giờ xẹp còn nhiêu đây. Mình cho lá cách vào nồi. Lương vớt ra lúc nãy mình cho vào nồi lại luôn. Cho thêm củ hành lá nữa. Cuối cùng cho chén nước cốt nhất vào nữa là nồi lương của mình đã hoàn thành rồi. Nước lương có màu vàng nhẹ, mùi lương kết hợp với mùi thơm béo của nước cốt dừa, cộng thêm mùi sả tạo nên một mùi thơm rất riêng và đặc trưng. Thịt lương mềm mịn, dai dai đậm đà. Món lương này là một sự kết hợp vô cùng độc đáo, hấp dẫn, thơm ngon và tinh tế. Bởi hương thơm đặc trưng của lương kết hợp với gia vị cùng nước cốt dừa tạo nên hương vị thơm ngon, mặn mà và ngọt ngào, là một sự hòa quyện tuyệt vời, thơm ngon đến tận đầu lưỡi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe và có được những phút giây thư giãn thật sự thoải mái. Xin chào tạm biệt.